4 quả pháo HIMARS và 63 binh sĩ Nga tử vong. Chuyện gì đã xảy ra ở Makivka? Quan chức ở Crimea báo cáo bắn hạ một UAV, đợt không kích đang tiếp diễn. Tổng thống Zelensky tuyên bố Nga tăng cường tập kích UAV để bào mòn Ukraine. Bộ trưởng Quốc phòng Đức bị chỉ trích khi phát biểu về xung đột Ukraine. Tổng thư ký NATO, phương Tây phải chuẩn bị hỗ trợ lâu dài cho Ukraine. Hàn Quốc nói có, Mỹ nói không về tập trận hạt nhân. Trung Quốc, nhân viên y tế làm việc 24/7 để chữa trị bệnh nhân COVID-19. California khẩn trương dọn dẹp sau đợt mưa ngập vào đầu năm mới. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, mới đây Ukraine tuyên bố loại bỏ khoảng 400 binh sĩ Nga trong đòn pháo kích ở thành phố miền đông Makivka, trong khi Moscow xác nhận 63 binh sĩ tử vong. Cụ thể báo cáo của các bên ra sao? Chuyện gì đã xảy ra ở khu vực do Nga kiểm soát? The Guardian trích báo cáo của Ukraine cho biết đòn tấn công trong ngày đầu năm mới 2023 ở khu vực do Nga kiểm soát tại thành phố Makivka đã khiến rất nhiều tân binh của Moscow tử vong, mức độ thiệt hại lớn chưa từng có. Bộ Quốc phòng Nga ngày 2 tháng 1 xác nhận 63 binh sĩ thiệt mạng khi Ukraine bắn 4 pháo phản lực từ bệ phóng HIMARS do Mỹ viện trợ, tấn công vào một cơ sở triển khai quân tạm thời của Nga. Quân đội Ukraine báo cáo có tới 400 binh sĩ bị loại bỏ tại Makivka thuộc tỉnh Donetsk, nhưng các chỉ huy quân sự Nga chỉ trích tuyên bố này là phóng đại. The Guardian và truyền thông phương Tây nói chung nhận định, ngay cả khi con số tử vong thấp hơn 400, đòn oanh kích tại Makivka cũng đánh dấu sự kiện tân binh Nga thiệt mạng nhiều nhất ở Ukraine. Ngoài ra, trong một thông báo, Tổng tham mưu trưởng quân đội Ukraine cho biết có tới 10 đơn vị khí tài của kẻ địch đã bị phá hủy ở khu vực doanh trại Makivka. Ông Dany Bezunov, một quan chức do Điện Kremlin bổ nhiệm ở Donetsk, trước đó cho biết, đạn pháo của Ukraine trút xuống một trường dạy nghề cũ ở Makivka, nơi binh sĩ Nga tạm đóng quân, vào lúc 2 phút sau giao thừa. Ông Bezunov viết trên Telegram, HIMARS đã tấn công trường dạy nghề, có nhiều người chết và bị thương, con số cụ thể chưa xác định rõ. Báo Guardian trích lời ông Igor Stelkov, một nhà bình luận theo chủ nghĩa dân tộc và là cựu quan chức tình báo Nga nhận định, đến nay, chưa thể kết luận về con số thương vong cuối cùng do nhiều người được xếp vào diện mất tích, nhưng dù sao, số người thiệt mạng và bị thương lên tới hàng trăm. Một blogger quân sự khác của Nga, Agentio Spetsnazi, có 700 người theo dõi trên Telegram viết rằng chuyện xảy ra ở Makivka thật kinh khủng. Ai lại có ý tưởng đưa binh sĩ với số lượng lớn như vậy tập trung tại một tòa nhà và trong tầm bắn của pháo binh. Mỗi sai lầm đều phải trả giá. Các blogger quân sự Nga cho rằng việc đưa binh sĩ và đạn dược cùng tập trung ở một địa điểm chính là nguyên nhân gây ra thương vong lớn. Ông Andrei Medvedev, Phó Chủ tịch Hội đồng thành phố Moscow cho rằng tập trung binh sĩ tại các tòa nhà thay vì trong công sự kiên cố chính là hành động giúp đỡ kẻ thù. Sự kiện ở Makivka cần phải xử lý triệt để. Vụ tấn công chấn động ngày 1 tháng 1 diễn ra sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov vào hôm 31 tháng 12 cho rằng Điện Kremlin đang chuẩn bị đóng cửa biên giới và phát lệnh động viên lần thứ 2 trong tháng 1 này. Trước đó, giới chức Nga nhiều lần khẳng định không cần bổ sung quân tới Ukraine vì hiện Moscow có đủ nguồn lực để hoàn thành các mục tiêu trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Що саме і якого характеру нам з вами потрібно для того, щоб ми це розвивали як власними силами, а Thưa quý vị, còn rất nhiều câu hỏi để ngỏ trong vụ oanh kích ở thành phố Makivka do quân Nga kiểm soát. Chẳng hạn như, Ukraine dựa vào nguồn tin tình báo nào để tập kích, còn phía Nga điều tra sự việc ra sao, phản ứng tiếp theo là gì? Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau. Trong một diễn biến khác, quan chức hàng đầu do Nga bổ nhiệm ở thành phố cảng Sevastopol cho biết, một máy bay không người lái vừa bị bắn hạ gần quân cảng này, nhưng đòn tập kích vẫn đang tiếp diễn, TASS đưa tin. Ông Mikhail Ravozayev, thị trưởng thành phố Sevastopol thuộc bán đảo Crimea, đã sáp nhập vào Nga năm 2014, ngày 2 tháng 1, viết trên Telegram, khẳng định hệ thống phòng không Nga đã bắn hạ một UAV ở vùng biển gần Sevastopol. Lực lượng quân đội ở thành phố đang cảnh giác cao độ, quyết chặn đứng mọi đòn tấn công.
thị trưởng nói thêm, đồng thời kêu gọi người dân địa phương giữ bình tĩnh. Theo TASS, Sevastopol, nơi đặt trụ sở hạm đội Biển Đen của Nga, đã hứng chịu nhiều cuộc tấn công bằng máy bay không người lái trong vài tháng qua. Thị trưởng Sevastopol cho biết, trước ngày 1 tháng 1, hệ thống phòng không của thành phố cũng được kích hoạt hôm 30 tháng 12. Trong nhiều ngày cuối tháng 12 năm ngoái, có 5 UAV đã bị bắn hạ ở các vùng biển khu vực. Trước đó, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov ngày 1 tháng 1 cho biết hệ thống phòng không của Nga đã bắn hạ 15 UAV của Ukraine tại Donetsk, Luhansk, Zaporizhia, Kharkiv và cả bán đảo Crimea. Phía Kyiv hiện chưa bình luận. Tổng thống Ukraine Zelensky tối ngày 2 tháng 1 cho rằng Nga đang thực hiện cuộc chiến tiêu hao, tăng cường sử dụng UAV do Iran sản xuất để tấn công nhằm bào mòn sức mạnh của Ukraine. Theo Reuters, ông Zelensky phát biểu trong video, chúng tôi có thông tin Nga đang muốn kéo dài xung đột bằng cách sử dụng UAV SAT. Nga chắc chắn đang muốn làm kiệt quệ Ukraine, bào mòn sức mạnh của người dân, hệ thống phòng không và cơ sở năng lượng của chúng ta. Tổng thống Ukraine nói thêm, đất nước của ông sẽ hành động quyết đoán để phá hỏng mọi kế hoạch của địch, bất chấp đối phương dùng kế sách gì. Nga chưa phản ứng với bình luận nói trên. Trước đó, Moscow và Tehran nhấn mạnh không sử dụng UAV do Iran sản xuất trong cuộc xung đột ở Đông Âu. Nga phá hủy 355 máy bay chiến đấu và 199 trực thăng Ukraine từ ngày đầu xung đột cho đến nay, Bộ Quốc phòng ở Moscow vừa báo cáo. Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov cho biết, kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, lực lượng Nga đã phá hủy 355 máy bay và 199 trực thăng của đối phương. TASS dẫn lời ông Konashenkov ngày 2 tháng 1 nói rằng, kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt, có tổng cộng 355 máy bay, 199 trực thăng, gần 2.800 máy bay không người lái, 399 hệ thống tên lửa phòng không, gần 7.400 xe tăng và các phương tiện chiến đấu bọc thép khác, cùng với 957 hệ thống pháo bắn loạt, gần 3.800 pháo dã chiến và súng cối, cũng như gần 7.900 phương tiện quân sự đặc biệt của Ukraine đã bị phá hủy. Giới chức Nga khẳng định đang tiếp tục phi quân sự hóa và phi phát xít hóa Ukraine. Các báo cáo về thiệt hại trong giao tranh chưa thể kiểm chứng. Các chính trị gia đối lập Đức đang kêu gọi Bộ trưởng Quốc phòng Christine Lambert từ chức sau hàng loạt sự cố mà họ cho là sai lầm ngớ ngẩn. Gần đây nhất, bà Lambert bị chỉ trích vì một phát biểu trong dịp năm mới. Trong video quay lại con đường đông đảo ở Berlin vào ngày đầu năm 2023 và đăng lên trang Instagram cá nhân, nữ Bộ trưởng Quốc phòng Đức cho biết 2022 là năm đầy khó khăn với đất nước, chứng kiến nhiều thử thách cam go. Bà còn nói, một cuộc xung đột đã bùng nổ giữa lòng châu Âu. Liên quan vấn đề này, đối với tôi, đã có rất nhiều ấn tượng đặc biệt được tạo nên. Tôi đã có cơ hội tiếp xúc, làm việc với những người thú vị và tuyệt vời. Vì vậy, tôi biết ơn từ tận đáy lòng. Bài phát biểu nói về xung đột ở Ukraine với hàng ngàn người thiệt mạng và hàng triệu người mất nhà cửa. Nhưng bà Lambert lại nói gặp gỡ những người tuyệt vời trong lúc pháo hoa nổ đi đùng ở Berlin. Điều đó khiến nhiều chính trị gia và người dùng mạng chỉ trích Bộ trưởng Đức vô cảm, phát biểu không đúng mực. Bà Sarah Güler, một nhà lập pháp đối lập thuộc Đảng Liên minh Dân chủ Kitô giáo Đức, đã ẩn ý kêu gọi Thủ tướng Olaf Scholz sa thải bà Lambert. Bà Güler viết trên Twitter ngày 1 tháng 1. Bài phát biểu về xung đột đưa ra giữa tiếng pháo hoa đêm giao thừa thực sự là sự cố đáng xấu hổ tiếp theo của bà Lambert. Vì vậy, Thủ tướng sẽ phải chịu trách nhiệm nếu ông giữ lại Bộ trưởng Quốc phòng hiện tại thêm một phút nào nữa. Đây không phải là lần đầu tiên bà Lambert hứng chỉ trích. Ông Markus Söder, lãnh đạo Đảng Liên minh xã hội Kitô giáo Bayern thuộc Liên minh Chính phủ, nói với tờ Bild. Với bà Lambert, mọi thứ sẽ tốt hơn nếu bà ấy tự nguyện thôi chức. Một người thậm chí còn không thể sắp xếp mua được đạn dược và chật vật để mua vài chiếc tiêm kích Hoa Kỳ, không xứng đáng ngồi ở văn phòng đó. Bà Lambert, thành viên trong Đảng Dân chủ xã hội do ông Scholz lãnh đạo, trước đó đã bị truyền thông phản ứng gay gắt khi Berlin dè chừng và chậm chạp hỗ trợ cho Kiev. Bộ trưởng Lambert bị mỉa mai hồi năm ngoái khi thông báo Đức sẽ gửi 5.000 mũ bảo hiểm cho Ukraine để chống lại quân Nga. Đó là lời đáp ban đầu của Berlin khi Kiev kêu gọi viện trợ vũ khí hạng nặng. Vừa qua, tờ báo Der Spiegel cho rằng bà Lambert không còn làm được chức bộ trưởng. Theo tờ báo này, bà Lambert nhắc đến xung đột như một trải nghiệm đầy thú vị trong công việc. Nhật báo Bild cho rằng phát biểu dài 1 phút của bà Lambert khiến nước Đức xấu hổ.
Tạp chí Spiegel cũng cho rằng phát biểu của nữ bộ trưởng đáng xấu hổ và không phù hợp. Báo chí Đức cũng đặt nghi vấn về năng lực của bà Lambrecht để hiện đại hóa quân đội khi nền kinh tế lớn nhất châu Âu muốn tăng cường an ninh quốc phòng sau xung đột ở Ukraine. Anadolu đưa tin, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg vào đầu năm 2023 nói rằng các đồng minh phương Tây cần chuẩn bị hỗ trợ lâu dài cho Ukraine. Ông Stoltenberg nói với đài BBC ngày 1 tháng 1 rằng việc hỗ trợ quân sự sẽ đảm bảo sự tồn tại của Ukraine với tư cách là một quốc gia có chủ quyền. Các lực lượng Ukraine đã có động lực trong vài tháng qua, nhưng chúng tôi cũng biết rằng Nga đã huy động thêm nhiều lực lượng, nhiều binh sĩ, trong số đó hiện đang được huấn luyện, ông Stoltenberg phát biểu. Ông nói thêm, tất cả những điều đó cho thấy rằng Nga đang chuẩn bị tiếp tục xung đột và cũng cố gắng tiến hành một đợt tấn công mới. Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, đến cuối năm 2022, xung đột Nga-Ukraine ước tính đã khiến 17.600 người thương vong, gồm hơn 6.800 người thiệt mạng. Ngoài ra, hàng triệu người đang đối mặt với hiểm họa sinh tử. Nga chỉ trích việc phương Tây cung cấp vũ khí cho Kiev chỉ khiến giao tranh thêm kéo dài và khốc liệt hơn. Chuyển sang các tin tức khác, thưa quý vị, Hàn Quốc nói sẽ tiến hành tập trận hạt nhân chung với Mỹ, nhưng Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã phủ nhận. Điều này gây hoang mang trong bối cảnh Seoul muốn tăng cường sức mạnh răn đe trước Bình Nhưỡng, đài RT cho hay. Tổng thống Mỹ Joe Biden phủ nhận việc Lầu Năm Góc đang thảo luận với Seoul về các cuộc tập trận hạt nhân chung, làm dấy lên một số câu hỏi sau khi Tổng thống Hàn Quốc thông báo việc này đã bắt đầu tiến hành. Cụ thể, vào ngày 2 tháng 1, ông Biden được hỏi có đang thảo luận về các cuộc tập trận hạt nhân chung với Hàn Quốc ngay bây giờ hay không. Chủ nhân Nhà Trắng đáp ngắn gọn, không, và từ chối chia sẻ thêm với phóng viên. Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng sau đó đã từ chối bình luận khi được phóng viên hãng Bloomberg đặt vấn đề. Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol gần đây đã nói với một tờ báo địa phương rằng hai nước đồng minh đang thảo luận về cách triển khai lực lượng hạt nhân của Hoa Kỳ theo khái niệm lập kế hoạch chung, tập trận chung nhằm đối phó với chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Trong cuộc phỏng vấn, ông Yoon cũng chỉ trích chính sách răn đe mở rộng được duy trì từ trước đến nay giữa Seoul và Washington. Theo đó, Hàn Quốc đặt dưới sự bảo vệ trong chiếc ô hạt nhân của Hoa Kỳ. Ông Yoon cho rằng chính sách này hiện không còn đủ sức trấn an người dân trước những tiến bộ quân sự của Triều Tiên. Ông Yoon nói thêm, trong khi vũ khí hạt nhân thuộc về Mỹ, việc chia sẻ thông tin tình báo, lập kế hoạch và đào tạo nên được thực hiện cùng nhau. Đồng thời, nhà lãnh đạo Hàn Quốc cho biết các quan chức Mỹ phản ứng khá tích cực về ý tưởng này của Seoul. Tuy nhiên, dù ông Yoon phát biểu chi tiết về kế hoạch chung để tăng cường sức mạnh răn đe, người phát ngôn của chính phủ Hàn Quốc Kim Eun-hee sau đó đã làm rõ, Tổng thống Yoon không phải nói về các cuộc tập trận hạt nhân. Phát ngôn viên Kim cho biết, phóng viên Reuters đã đặt câu hỏi thiếu ý và thiếu bối cảnh dành cho ông Biden, vì vậy Tổng thống Mỹ mới đáp ngắn gọn là không. Chuyển sang các tin tức về đời sống xã hội, thưa quý vị, nhân viên y tế tuyến đầu tại các bệnh viện của Trung Quốc đang làm việc suốt ngày đêm để điều trị cho bệnh nhân COVID-19. Đài truyền hình nhà nước CCTV đưa tin hôm 2 tháng 1. Bệnh viện Yongda ở phía đông thành phố Nam Kinh đang chữa trị cho nhiều bệnh nhân ở khoa chăm sóc đặc biệt ICU với 80% bệnh nhân từ 65 tuổi trở lên. Nhiều người trong số họ có bệnh nền, các bác sĩ nói trên đài CCTV. Nhân viên y tế đã cho bệnh nhân phòng ICU nằm sấp vào ban ngày để tăng khả năng thở trước khi giúp họ nằm ngửa vào buổi tối. Theo CCTV, nhân viên y tế hiện dành 9 giờ mỗi ngày để hoàn thành quy trình nói trên cho khoảng 26 bệnh nhân, bên cạnh thực hiện các nhiệm vụ khác. Tại thành phố Trường Sa, thủ phủ tỉnh Hồ Nam, phía Nam Trung Quốc, một bệnh viện đã mở rộng khu chăm sóc đặc biệt, bổ sung 440 giường phụ để chủ động ứng phó với các tình huống bất ngờ. Ngày 2 tháng 1, Trung Quốc báo cáo 1 ca tử vong vì COVID-19 bằng với con số của ngày hôm trước. Thưa quý vị, nước lũ bắt đầu rút vào thứ Hai, ngày 2 tháng 1 ở một số khu vực phía Bắc bang California của Mỹ sau đợt ngập úng lịch sử. Phía Bắc California đã bị ảnh hưởng bởi một loại hình thời tiết gọi là sông khí quyển, mang mưa lớn đến khu vực này. Dù nước lũ rút xuống, Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ cảnh báo một số cơn mưa khác có thể ập tới trong tuần này. Trước đó, tờ báo địa phương Sacramento Bee đưa tin, cơn bão bắt đầu càn quét phía Bắc bang California từ đêm giao thừa, khiến gần 200.000 ngôi nhà và cơ sở kinh doanh bị mất điện.
Cơn bão còn đem tới lượng mưa 13 cm ở thành phố San Francisco và 12 cm ở Oakland vào ngày đầu năm. Tại những địa phương này, hàng loạt con đường đã bị dòng lũ phong tỏa, phương tiện khó di chuyển qua. Mưa bão gây ra lở đất và hố sụt trên đường cao tốc phía nam hạt Alameda. Giới chức California đã cảnh báo người dân thận trọng, chủ động phòng tránh nguy hiểm trong những ngày qua. Hiện công tác khắc phục mưa lũ đang tiến hành. Giới chức Úc ngày 3 tháng 1 xác nhận một cặp vợ chồng người Anh nằm trong số 4 người thiệt mạng trong vụ va chạm trên không giữa hai trực thăng gần công viên giải trí SeaWorld thuộc thành phố Gold Coast, bang Queensland. Giới chức cho biết 3 nạn nhân khác vẫn ở trong tình trạng rất nghiêm trọng tại bệnh viện. Cùng lúc đó, các nhà điều tra tiếp tục tìm hiểu nguyên nhân gây ra vụ tai nạn hôm thứ Hai, ngày 2 tháng 1. Chánh văn phòng Cục An toàn Giao thông Úc Angus Mitchell cho biết thiệt hại trong vụ tai nạn có thể còn tồi tệ hơn nhiều. Hôm 2 tháng 1, các mảnh vỡ của 2 chiếc trực thăng đã được chuyển lên các tàu hải cảnh lúc thủy triều dâng cao. Vào thời điểm xảy ra tai nạn, một trực thăng đang trong quá trình hạ cánh và chiếc còn lại đang cất cánh. Hàng trăm phụ nữ đã xuống đường ở thành phố Santa Cruz của Bolivia hôm thứ Hai, ngày 2 tháng 1 để yêu cầu trả tự do cho một thống đốc thuộc phe đối lập. Cuộc biểu tình này, với người tham gia chủ yếu là phụ nữ, diễn ra sau vụ bắt giữ thống đốc Santa Cruz, ông Luis Fernando Camacho. Đám đông còn cáo buộc cảnh sát có hành vi trấn áp bất chấp đối với nhiều thanh thiếu niên. Ông Camacho đã bị giam giữ vào cuối năm 2022 với cáo buộc có âm mưu cực đoan, tham gia vào tình trạng bất ổn chính trị năm 2019, khiến tổng thống khi đó là Evo Morales phải rời khỏi đất nước. Ông Camacho chịu giam giữ trong 4 tháng trước khi hầu tòa và đã được chuyển đến một nhà tù canh gác an ninh tối đa. Chính trị gia đối lập không nhận tội, đồng thời gọi việc bắt giữ và đưa ông đến thủ đô La Paz là một vụ bắt cóc. Các công tố viên phủ nhận vụ bắt giữ là bắt cóc hoặc có động cơ chính trị. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.